lớn, tiếng đồng hồ luôn rồi đó, quá trời mưa luôn rồi mọi người ơi, đó, rồi. Quá trời mưa luôn, 4 giờ định đi một tới doanh nghiệp luôn là mai làm, giờ này là 4:50, có tiếng đồng hồ luôn. Quá trời. Là phải chia này là mới đi sớm này. Quá trời ơi, chiều mưa quá trời ở miền quê. Đêm nay nghe tiếng mưa lòng con nhớ mẹ ở nơi quê nhà, mẹ bây giờ có nhớ con không? Tôi mấy nay con phải xa gia đình, con cũng không một mình nơi xứ lạ người xa. Buổi chiều ở miền quê quá trời mưa rồi, chiều đi tính rồi trở lên dương mà mưa, giờ mưa quá trời mưa, mưa hơn nửa tiếng đồng hồ, quá trời mưa rồi, mưa dữ lắm luôn, quá trời mưa rồi các bạn ơi, mọi người ơi, mưa hết tiếng mưa rồi. Mưa lớn rồi mưa nhỏ.